Chào buổi sáng quý vị khán giả đang theo dõi truyền hình. Bây giờ là 7 giờ 30 phút sáng. Tôi là phóng viên Lộ Nhân của đài truyền hình, đang có mặt tại hiện trường bên ngoài tòa án để đưa tin trực tiếp, cập nhật những tin tức mới nhất từ đài chúng tôi. Vụ án tấn công ngẫu nhiên tại công viên đang được dư luận quan tâm. Vụ án xử lý người hay còn gọi là vụ án Nguyên Cáo vắng mặt sẽ chính thức khai mạc vào lúc 9 giờ sáng nay. Sau đây tôi xin giới thiệu sơ lược về vụ án, về việc Nguyên Cáo vắng mặt. Nghi phạm bị cáo tên Vì Bất Lương, bị bắt vì hành sáu xử lý tàn nhẫn một người, là người vô gia cư không quốc tịch, sẽ phải đối mặt với sự phán xét cuối cùng vào ngày hôm nay. Camera giám sát của công viên đã ghi lại rõ ràng cảnh tượng này. Lúc đó trong công viên chỉ có 2 người. Tại hiện trường, dụng cụ gây án là một món đồ chơi sắc nhọn thuộc sở hữu của nghi phạm và có lưu lại dấu vân tay khi nghi phạm bị bắt giữ. Hắn đã thừa nhận toàn bộ những gì mình đã làm, tình tiết vụ án rõ ràng, chứng cứ đầy đủ. Đây vốn dĩ là một vụ án xử lý người bình thường, nhưng vì người vô gia cư hầu như không có mối quan hệ xã hội, lại không có quốc tịch, cơ quan tư pháp sở tại đã tiến hành theo các quy định liên quan. Công tố viên đã đưa ra bản cáo trạng, nhưng không có cơ quan hay cá nhân nào sẵn sàng thay mặt Nguyên Cáo xuất hiện tại tòa, vì vậy tòa án tuyên bố bất kỳ ai có chứng chỉ luật sư đều có thể tham gia vào vụ án này bất cứ lúc nào. Tuy nhiên, trong vài lần mở tòa trước đây, người đại diện Nguyên Cáo vẫn không có ai đại diện cho Nguyên Cáo xuất hiện. Vụ án này cũng vì sự vắng mặt của Nguyên Cáo mà thu hút sự quan tâm rộng rãi của các tầng lớp xã hội. Hệ thống tư pháp của trò chơi tồi tàn này đủ nát rồi đấy. Thật là một mớ hỗn độn, chẳng khác nào một sản phẩm chắp vá chẳng ra sao. Trong thực tế không bao giờ có chuyện như thế này xảy ra. Nếu ở ngoài đời thực, một vụ kiện béo bở như thế này, chắc chắn các luật sư sẽ tranh nhau làm đại diện. Ngay cả khi không có luật sư, cũng sẽ có công tố viên chịu trách nhiệm. Sau khi khởi tố sẽ thay mặt Nguyên Cáo ra tòa. Sẽ không giống như trong trò chơi tồi tàn này, xảy ra tình trạng kỳ quặc là Nguyên Cáo vắng mặt. Phàn nàn thì phàn nàn vậy thôi, việc nào ra việc đó. Lộ Nhân ất thở dài một tiếng, rồi tiếp tục nói, sau khi phiên tòa này bắt đầu, sẽ do một nhóm 9 người trong bồi thẩm đoàn đưa ra quyết định cuối cùng. Tiêu điểm lớn nhất của dư luận trong vụ án này là liệu bị cáo Vì Bất Lương có bị phán quyết đăng xuất vĩnh viễn hay không. Luật pháp địa phương vẫn duy trì án đăng xuất, nhưng đã hơn 10 năm nay không có phán quyết đăng xuất nào. 12 năm trước, có một tội phạm bị phán quyết đăng xuất, đến nay vẫn chưa thực thi việc đó. Giới luật sư đã thực tế hóa việc bãi bỏ án đăng xuất rồi. Chỉ khi 9 thành viên bồi thẩm đoàn đạt được sự nhất trí mới có thể phán quyết nghi phạm bị đăng xuất vĩnh viễn. Trước khi phiên tòa bắt đầu, danh sách bồi thẩm đoàn đã được công bố. Có những cư dân mạng nhiệt huyết đã nhận thấy, trong bồi thẩm đoàn có 3 thành viên là những nhân vật đại diện cho phe phản đối án đăng xuất, trong đó có một người được coi là phe phản đối cực đoan. Trong 56 lần tham gia bồi thẩm đoàn trước đây, ông ta đều bỏ phiếu bác bỏ phán quyết đăng xuất. Nói cách khác, chỉ cần có ông ta ở đó, bồi thẩm đoàn không thể đưa ra phán quyết đăng xuất vĩnh viễn. Trong phiên tòa hôm nay, liệu ông ta có thay đổi lập trường của mình không? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Trên đây là phóng viên Lộ Nhân ất của đài truyền hình, mang đến cho quý vị những tin tức trực tiếp từ hiện trường. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Tôi sẽ tiếp tục theo sát và đưa tin về những diễn biến tiếp theo của vụ án này. Sau khi kết thúc phần lên sóng, Lộ Nhân ất nhanh chóng chạy vào góc tìm Lộ Nhân Giáp. Báo cáo công việc xong chưa? Sắp xong rồi, sắp xong rồi. Tình hình bồi thẩm đoàn bây giờ thế nào rồi? Dù sao thì mấu chốt của trò chơi này, người thực sự đưa ra quyết định cuối cùng chính là phán quyết của bồi thẩm đoàn. Một người kiên quyết phản đối án đăng xuất, 2 người thuộc phe phản đối, 6 người còn lại thì gió chiều nào che chiều nấy. Độ khó ở mức vừa phải. Nếu là tôi ra tay, ước chừng tỷ lệ bỏ phiếu có thể đạt 2, 7. 2 người không đồng ý, 7 người đồng ý. Nếu Tô Bạch Diệp có thể khiến phiếu bầu thành 1, 8 thì chắc coi như là vượt ải rồi. Lộ Nhân Giáp lấy hồ sơ ra để so sánh. Nguyên Đằng Giao năm đó gặp phải một phe phản đối cực kỳ kiên định, có tận 3 người phản đối án đăng xuất, có thể nói là một sự khởi đầu vô cùng tồi tệ. Nhưng kết quả bỏ phiếu cuối cùng là 9, không đồng ý đăng xuất. Đúng vậy, sao có thể như thế được? Nhưng hồ sơ đang bày ra trước mắt đây, giấy trắng mực đen rõ ràng, Nguyên Đằng Giao thực sự đã làm được điều đó. Đúng là một kỳ tích. Người kiên quyết phản đối thì không bao giờ bỏ phiếu đồng ý đăng xuất, vĩnh viễn là như vậy. Đây là logic vận hành cơ bản của trò chơi này. Dù anh có khua môi múa mép trên tòa thế nào đi nữa, cũng không bao giờ thuyết phục được một người đã định sẵn lập trường. Trong trò chơi này, phe kiên quyết phản đối chẳng quan tâm đến tình tiết vụ án, cũng chẳng quan tâm đến dư luận, không có bất kỳ yếu tố ngoại cảnh nào có thể can thiệp vào họ. Phản đối án đăng xuất là lập trường duy nhất của họ. Cách làm của Nguyên Đằng Giao rất đơn giản. Đầu tiên anh ta đảm nhận vai trò luật sư của Nguyên Cáo, đưa ra đầy đủ chứng cứ tại tòa, chứng minh rằng đây là một vụ xử lý người có chủ đích với tính chất cực kỳ tàn độc, thuyết phục bồi thẩm đoàn hết mức có thể. Dư luận bên ngoài cũng nghiêng về một phía, sự ủng hộ của dư luận đối với án đăng xuất vượt quá 95%. Có thể nói là không tiễn đi thì không thể xoa dịu lòng dân. Đồng thời Nguyên Đằng Giao thông qua việc chọc giận bị cáo, khiến bị cáo thừa nhận ác ý chủ quan của mình, và bị cáo đã tự miệng nói ra rằng dù sao cũng sẽ không bị đăng xuất vĩnh viễn đâu, nên hắn mới yên tâm mà làm những việc như vậy. Điều này càng đẩy mức độ ủng hộ án đăng xuất lên cao hơn. Dư luận nhất trí muốn phán quyết người này đăng xuất, ngoại trừ phe kiên quyết phản đối ra. Toàn bộ NPC trong trò chơi này đều đồng ý phán quyết bị cáo phải ra đi. Ngay cả bản thân bị cáo cũng thấy mình khó thoát tội. Thành thật mà nói, làm được đến mức độ này, thủ đoạn và tài năng của Nguyên Đằng Giao quả là không tầm thường. Nhưng làm sao Nguyên Đằng Giao đạt được tỷ số 9, không để phán quyết bị cáo phải đăng xuất vĩnh viễn đây? Chỉ cần phe kiên quyết phản đối còn sống thì phiếu bầu mãi mãi sẽ chỉ là 8, 1. Trong quá trình bồi thẩm đoàn bỏ phiếu, Nguyên Đằng Giao đã kích hoạt báo cháy, lợi dụng lúc hỗn loạn đã xử lý thành viên kiên quyết phản đối đó. Trước đây tôi đã thấy có người dùng phương pháp tương tự, nhưng bọn họ đều thất bại cả rồi. Trong toàn bộ trò chơi này, có khoảng từ 15 đến 20 thành viên kiên quyết phản đối án đăng xuất.
Một khi bồi thẩm đoàn có người vắng mặt, sẽ có thêm người thuộc phe kiên quyết phản đối được bổ sung vào. Đây cũng là logic cốt lõi của trò chơi. Nói cách khác, Nguyên Đằng Giao cần thực hiện 20 cuộc xử lý tinh 6 mà không được để bị lộ, thì mới có cơ hội đạt được tỷ số 9. Không, điều này cơ bản là không thể làm được. Nguyên Đằng Giao đã xử lý sạch rồi thì làm sao phân biệt được ai? Phe phản đối thì làm sao mà tiến hết bọn họ đi được? 20 lần mà không sai sót một lần nào sao? Nên biết rằng mỗi khi có một người bị mất mạng, hệ thống an ninh trong tòa án sẽ được nâng cấp lên. Kỷ lục cao nhất trước đây là xử lý liên tiếp 14 người. Sát thủ đó sau này đã leo lên đến tầng thứ 3 rồi. Anh vẫn chưa hiểu sao? Nguyên Đằng Giao đã tiễn tất cả mọi người đi rồi. Hắn tiễn sạch mọi người là có ý gì cơ chứ? Lộ Nhân Giáp thở dài một tiếng rồi nói, năm đó chính tôi là người viết báo cáo mà. Nguyên Đằng Giao đã đột nhập vào căn cứ quân sự gần nhất, sử dụng dụng cụ phá hủy diện rộng, tiễn tất cả mọi người bên ngoài tòa án đi hết. Và Nguyên Đằng Giao là người cuối cùng còn sống, đã thay thế vào bồi thẩm đoàn, cuối cùng thông qua phán quyết đăng xuất với kết quả 9. Không. Đây cũng là phiên tòa Nguyên Cáo vắng mặt, duy nhất đạt được tỷ số 9, không trong trò chơi. Thử xem một kết quả 9, không khác xem sao. Hội trưởng của chúng ta từng đến tầng thứ 5 và là người duy nhất có thể trở về được. Không cần phải nói, Nguyên Đằng Giao của thật quá tàn nhẫn. Anh ta chắc chắn không phải người đầu tiên nghĩ đến cách đó. Nhưng ngoại trừ hội trưởng ra, Nguyên Đằng Giao chắc chắn là người đầu tiên làm thành công. Hai người trò chuyện xong thì quay lại trước cửa tòa án. Tô Bạch Diệp mới thong thả đi tới. Lộ Nhân Ất nhanh chân chạy về phía Tô Bạch Diệp. Chào luật sư Tô. Anh có tiện dành chút thời gian phỏng vấn không? Lộ Nhân Ất vừa mở lời, đã bị Lộ Nhân Giáp đứng bên cạnh lừa một cái. Tên của anh ấy là Hòa à? Cậu nên gọi anh ấy là luật sư Hòa mới đúng. Cũng như nhau cả thôi. Tô Bạch Diệp cũng dừng bước lại, kiên nhẫn đáp, nếu không liên quan đến trò chơi tồi tàn này, chúng ta có thể nói chuyện sau một lát. Luật sư Tô không chỉ nhìn thấu thân phận của tôi, mà còn vạch trần việc họ đến từ Tân Hồ Hội. Tôi đảm bảo trước khi phiên tòa này kết thúc, sẽ không để những nội dung không liên quan đến xét xử làm phiền đến trò chơi của ngài. Đồng thời lựa chọn và biểu hiện của ngài không chỉ ảnh hưởng đến phần thưởng đặc biệt cuối cùng, ngài còn là một phần trong đợt khảo sát của chúng tôi. Tiết lộ những điều này cho Tô Bạch Diệp sao? Cái tên này điên rồi à? Rốt cuộc là hắn muốn làm cái quái gì vậy chứ? Có còn muốn nhận thưởng cuối năm nữa không đây? Chỉ vì phó hội trưởng coi trọng thôi sao? Nếu đã như vậy thì còn khảo sát làm gì nữa? Cứ trực tiếp kéo anh ta vào công hội cho xong. Cùng lắm thì cũng chỉ là một Nguyên Đằng Giao thứ 2 thôi mà. Công hội Tân Hòa của chúng ta thiếu gì tài nguyên đâu, dùng mãi chẳng hết được. Tô Bạch Diệp liếc nhìn thời gian, nghiêm túc nói, tôi có thể chấp nhận phỏng vấn, nhưng xin hãy gói gọn trong vòng 15 phút thôi. Tôi đang vội. Được rồi, chỉ cần vài phút là đủ rồi. Tổng cộng có 3 câu hỏi thôi. Xin hỏi ngài có dự định thay mặt cho Nguyên Cáo vắng mặt để làm luật sư bào chữa không? Cũng chưa chắc. So với Nguyên Cáo, tôi thiên về việc làm luật sư bào chữa cho bị cáo hơn. Biết đây là một lựa chọn không mấy phổ biến. Tô Bạch Diệp đúng là định làm ngược lại mọi người, khen ngoài mặt nhưng thực chất là hạ bệ. Ngụ ý là nâng lên trước rồi dìm xuống sau. Có chút thông minh vặt nhưng lại bị trừ điểm rồi. Không ổn rồi. Tình hình của ân nhân mình đúng là không ổn chút nào. Về mặt cảm xúc thì Lộ Nhân Giáp ủng hộ Tô Bạch Diệp. Cũng chính vì vậy, anh ta mới không nỡ nhìn Tô Bạch Diệp dẫm phải hố đen. Nếu bào chữa cho bị cáo, ngài có chắc chắn khiến bị cáo bị phán quyết đăng xuất vĩnh viễn không? Tô Bạch Diệp suy nghĩ hồi lâu rồi đáp, đây không phải là một câu hỏi hay cho lắm. Trong những việc như thế này, dùng từ chắc chắn nghe có vẻ hơi hời hợt. Đây là một vấn đề vô cùng nghiêm túc. Việc phán xét bị cáo cuối cùng do bồi thẩm đoàn quyết định. Cá nhân tôi không có quyền can thiệp vào. Tôi tôn trọng phán quyết hợp pháp theo đúng quy trình. Nhưng từ góc độ cảm xúc cá nhân của tôi tin rằng bị cáo sẽ phải nhận sự trừng phạt thích đáng, không thừa một phân, cũng chẳng thiếu một ly. Không ngờ Tô Bạch Diệp trông thư sinh như vậy, mà nói chuyện kiểu ngoại giao cũng bài bàn gớm. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, câu trả lời này chẳng khác nào không trả lời vậy. Ngài thấy thế nào về tình tiết vụ án đã rõ mười mươi này? Bị cáo đã cố ý xử lý Nguyên Cáo, thủ đoạn vô cùng tàn nhẫn, tính chất cực kỳ nghiêm trọng. Đây là câu hỏi cuối cùng. Ngài có điều gì muốn nói với khán giả đang xem truyền hình không? Tô Bạch Diệp suy nghĩ một chút, rồi nhìn thẳng vào máy quay, nghiêm túc nói, Nguyên Cáo có thể vắng mặt, công lý có thể vắng mặt, ngay cả án đăng xuất cũng có thể vắng mặt. Nhưng sự phản kháng đối với bất công, khát vọng đối với sự công bằng nên luôn hiện hữu trong lòng mỗi người. Sự hướng tới một cuộc sống tốt đẹp hơn sẽ không bao giờ vắng mặt trong cuộc đời chúng ta. Hy vọng sự hướng tới đó không còn là một mong ước xa vời. Trích dẫn một câu trong Kinh Thánh Tân Ước chương 4, câu thứ 7 thế này: từ nay về sau sẽ có vương miện của sự công chính dành cho tôi. Xin cảm ơn.